Hello bạn, mình là Phú Cơm Blue Energy ha. Hôm nay là chương trình review xe có sẵn bên mình. Thật ra là con xe này mình đã bán rồi. Hôm nay mình chỉ làm cái chương trình review về cái mẫu xe này thôi. Bởi vì mẫu xe này nó có quá nhiều cái yếu tố tuyệt vời. Yếu tố mà tuyệt vời như thế nào cũng có intro ha. Xem cái độ đẹp, độ hoàn thiện. Và lát nữa trong clip mình sẽ bật mí cái ưu điểm của dòng xe Harmony này nha. Mini Velo. Cash in the back, clutch, slipping, belly quit, pull up in the whip, engine humming like a grit. No time for this slip, homie, now we bout to dip. Rồi, có intro thì cứ gọi là trắng ái ha. Lần nào mình cũng sẽ nói câu này. Bởi vì sao? Bên mình rất là đầu tư cho phần mà intro ha. Nó sẽ quay hết tất cả con xe, cái độ đẹp con xe ở đâu và cái mức độ hoàn thiện con xe như thế nào sẽ được thể hiện hết trong đó luôn. Thì con xe này vốn dĩ nó là một con xe hàng Nhật bãi. Cái form xe là Mini Velo và dòng nập cơ cơ bản. Khung của nó là khung thép, khung của nó là khung nhôm. Mà thường Mini Velo nó lại là khung thép, khung carbon cao. Thép carbon cao á, đây là một trong những con xe mà Mini Velo mà khung nhôm độc lạ, phần lớn là toàn thép mà nhôm thì sao? Nhôm thì bên mình sẽ khá là dễ gia công với những cái bát máy âm của nhà Ba Phan, của nhà Shimano, của nhà Iwi. Từ đây mình đã lên cho con xe này một cái máy của nhà Ba Phan sử dụng công nghệ là torque sensor M4100. Thì với con 4100 này á, không phải đâu chính xác là con M410. Với con M410 này có công suất gian định nó chỉ đâu đó là 250W, nhưng bên mình đã unlock tốc độ nó lên thành 350. Cái mức giới hạn tốc độ cũng đã được bỏ qua ha. Thật ra cái việc giới hạn tốc độ này có hay không quan trọng đâu, bởi vì nó là sử dụng công nghệ torque sensor. Bạn đạp bao nhiêu nó chở theo bấy nhiêu, phụ thuộc vào cái lực đạp của bạn và chia đều theo phần trăm luôn. Nên cho dù mình có mở 60 hay là 99 km/h nó cũng không bao giờ lên đến mức đó. Để đạt được 60 km/h hoặc là 90 km/h thì cái lực đạp của bạn phải là vận động viên luôn rồi, chứ không phải là người thường đó. Nên bạn an tâm ha, nó rất là ổn, nó rất là mướt và nó rất là mút luôn. Nó không có hiện tượng mà giống như mấy đứa chạy trâu đạp xe đâu. Và con xe này á, nó sẽ có những cái ưu điểm mà bạn sẽ thấy cực kỳ bất ngờ với một con xe Harmony. Đó là khả năng nài đồ. Nó có thể nài đồ ở mọi chỗ. Để mình chỉ cho một số chỗ bạn có thể thấy rõ và dễ nhất nha. Ba ga trước, trên này nó sẽ có ốc là 2 ba ga hai bên nữa. Rồi ba ga sau, rồi thêm 1-2 cái càng hai bên đó treo túi nữa. Có rất nhiều chỗ để máng đồ. Và nếu mà máng đồ hết tất cả những vị trí mình vừa kể thì bạn có thể nài đâu đó khoảng là 70 kg hàng hóa. Cùng thêm người mình có thể ba lô hoặc là cái túi đeo quai nữa. Và lên con xe này bạn sẽ thấy cực kỳ gọn nha. Mình tưởng tượng trong đầu 70 kg hàng hóa, nhưng mà phơm xe từ đầu đến cuối mình trong phạm vi tay mình. Và chở hàng rất là nhanh, rất là gọn, rất là lẹ ha. Cái form này á, là một cái phục đơ nên bạn không có lo chuyện là đồ nó sẽ buông nhảy lung tung ha. Nó không có hiện tượng mà nó quán tính, nó quăng hàng. Bởi vì sao? Cái phục này được nối thẳng với khung. Nếu mà đi vào đường sóc á, là cả khung đều rung luôn. Nên cái việc hàng bị sóc nhảy ra ngoài là hầu như không có. Con này là chum và đều. Giờ chúng ta cùng vào cái phần con động cơ và cục pin, xem thử động cơ này và cục pin này đi được bao xa nha. Rồi, bây giờ mình sẽ review phần quan trọng của con xe này ha. Đó là một cái máy và cục pin. Thì máy là máy như mình đã nói, máy Ba Phan M410. Thì với dòng Ba Phan M410 này nó sẽ dùng chung bát với M500, M560, M600. Về cơ bản nó ở phân khúc chung rồi. Và công suất của nó danh định là 250W, mình đã unlock lên 350. Nó cho một lực đạp rất là tối ưu. Bạn có thể dàn đạt được cái ngưỡng 35-40 km trên một con xe Harmony này ha. Và với một con xe Harmony đi phượt thì thường người ta cũng đạp ở lanh quanh cái ngưỡng đó. Ít khi nào mà lấy xe Harmony mà đi đua bơi tốc độ với xe máy á, thường người ta sẽ đi đường dài, leo dốc là ưu tiên hàng đầu ha. Thì với một cái máy đã rất là ngon và nổi tiếng của nhà Ba Phan M410 rồi thì cục pin cũng phải là tối ưu ha. Đây là một pin hệ 36V và xếp trong cái vỏ 25 91 cell. Thì với cục pin này á, mình có thể xếp ra được tối đa là 36V 30Ah.
30H này mà kết hợp với động cơ này thì bạn chỉ có là đạp mút mùa thôi, bạn không có lo cái chuyện mà phải dừng lại giữa đường và sạc. Bởi vì một cục pin này có thể sạc xong rồi đi được 200 đến 220 cây một lần sạc. Nó cực kỳ tối ưu cho hành trình đi phượt. Thường mà một người đi phượt bình thường trong ngày, cho dù là sử dụng động cơ trợ lực luôn á, đi khoảng là một chặng 150 đến 180 cây là mút mùa địa rồi. Lúc đó là mặt mũi nó bơ phờ luôn rồi, cho dù còn sức như đó, nhưng mà không hề muốn đạp nữa, phải đến chặng nghỉ. Thì với 200 cây là dư sức cho mọi tình huống. Dù là bạn đang ở chỗ mà không có người thì vẫn còn được 30 đến 40 km mà bằng điện nữa, có thể tìm đến nhà nghỉ hay là chỗ khách sạn ha. Rất là tối ưu. Và cục pin này sử dụng cái xe là xe của LG. Xe của LG thì nó có cái chi phí hiệu năng và tổng thể nó tối ưu hơn ha. Thực ra mình có thể lựa chọn những cái con như là Panasonic hay Sanyo, nhưng mà giá của cục pin tổng thể cuối cùng nó sẽ không còn rẻ nữa, nó không còn ở 7,6 triệu nữa mà lên được 8 triệu mấy hoặc là 9 triệu, nó rất là ổn. Mà trong khi dung lượng thực tế của một cục pin nó cũng y chang. Thì nếu mà hiện tại nếu mà bạn lựa chọn pin bên Blue LG á, bên mình sẽ đóng xe LG hết ha. Rồi bây giờ đến cái phần lốp set ha. Thì lốp set là một thành phần cực kỳ quan trọng đối với mid-driver. Nếu bạn chơi động cơ mà hub á, thì lốp set có hay không có nó không quan trọng. Bởi vì hub motor á, nó sẽ quan tâm đến chuyện là có cảm nhận được cái cảm biến đạp ở phía trước không. Sau đó là động cơ mớm chạy liền luôn. Thì khi mà động cơ mớm chạy liền luôn á, thì cái tốc độ quay của động cơ chắc chắn sẽ nhanh hơn tốc độ đạp chân của mình. Nên hầu như là cái việc tương tác hoặc tạo ra lực đẩy của cái phần đạp chân của mình lên cái động cơ bánh á, hầu như không có. Mình cảm giác hơi hơi vậy thôi, nhưng mà hầu như là nó không tác động gì nhiều. Còn đối với mid driver thì khác nha. Mid driver sẽ chuyển động qua đĩa, đĩa chuyển động qua sên, sên chuyển động ra lốp set, nên nó sẽ nâng cái hiệu năng của cái động cơ lên rất là nhiều. Ví dụ như cùng một công suất động cơ, bạn lên những cái clip lớn thì bạn sẽ có cái tốc độ nó bị giảm nhưng cái khả năng leo nó bị tăng. Ngược lại, nếu bạn đang ở cái clip rất là lớn, bạn nhảy xuống cái clip rất là nhỏ thì đang từ thế mà leo rất là khỏe thì sẽ xuống cái khả năng mà bứt tốc rất là nhanh và có độ max speed nó rất là cao. Cái này là một cái lợi điểm mà những con hub không bao giờ làm được, và chính là cái điều mà khiến cho mid driver trở thành cái lựa chọn tuyệt vời của anh dân đi phượt ha. Bởi vì dân đi phượt cần nhất là cái quãng đường, cần nhất là khả năng leo dốc. Thì đây là một cái lốp set mà chuyên cho những con mà dòng road hoặc là dòng gravel. Lốp set SRAM. Amber, cái dòng Amber này nó có một cái lợi điểm là cái tay bấm của nó là tay bấm xả, nhưng mà cái cùi cực kỳ ngắn nha. Thì cái cùi ngắn như này á, thì mục đích làm gì? Mục đích là chơi với những cái dàn clip mà clip rock, clip mà kiểu mà răng nhỏ nhất của nó là 11T, mà răng lớn nhất của nó cũng lanh quanh có 24-26T thôi. Thì với những cái clip kiểu này á, nó thiên về gì? Thiên về khả năng mà bứt tốc. Nó lên được cái ngưỡng là 45-50 km/h trong quãng đường rất là ngắn. Nhưng mà nhược điểm của nó là gì? Nhược điểm của nó là leo nó không khỏe bằng những con mountain bike hay là clip mà có số răng nó lớn. Nhưng cá nhân mình nha, mình đã chạy thử rồi. Ví dụ như nếu đạp bằng cơm á, thì cái vấn đề này sẽ là vấn đề đáng lo ngại và tính toán rất là kỹ. Nhưng mà lên động cơ mid-drive á, thì giống như là hai đứa đạp trên một cái xe rồi. Thì cho dù cái clip này á, mình lên cái răng cỡ 20 mấy rồi, cũng dư sức leo những cái cầu hoặc là leo những cái con dạng như là dốc tứ tính đèo luôn á, mình chơi được hết. Còn cá nhân bạn nào mà thích kiểu mà chơi những cái bãi bay nhảy mà cái dốc khủng khiếp và nhân tạo luôn á, thì chắc chắn rồi bạn sẽ phải tinh chỉnh cấu hình con xe, lựa chọn một lốp set nó tối ưu hơn. Còn đây là lốp set cho gravel, những con mà đi đường đẹp, mình ngắm đường, mình ngắm biển, mình ngắm núi, mình chiêu chiêu ha. Rồi bây giờ đến cái phần mà quan trọng bậc nhất luôn ha. Đối với một số cái mẫu xe khác, ví dụ như MTB hoặc là kiểu City á, thì mình sẽ không có đề cập đến vấn đề mà ngồi lái nhiều đâu. Nhưng riêng đối với những con xe mà nhỏ nhỏ này nè, bởi vì sao? Mình đang phá cái form của nó freestyle cho thành một cái form của mình, cùng một khung xe nhưng mình có thể tinh chỉnh rất là nhiều theo kiểu mình mong muốn. Ví dụ như mình 1m6 mình cũng chơi cái khung đó, 1m7 mình cũng chơi khung đó, 1m8-1m9 như mình cũng chơi xe này. Thì cái việc còn lại là gì? Tinh chỉnh những cái chi tiết còn lại cho nó phù hợp với chiều cao ha. Tinh chỉnh cái gì? Cọc yên. Tinh chỉnh gì? Bô tăng tay lái, làm sao cho cái hành trình từ vai của mình ra đến chỗ nắm tay nó phù hợp nhất có thể, đi nó không mệt mỏi, dùng nó rất là chill ha. Thì đây là một cái con xe mình đã tinh chỉnh làm sao cho phù hợp nhất với chiều cao tổng thể từ 1m6 đến 1m7. Cái yên này còn yên đệm dày, nó ngồi rất là lâu, nó không bị ê ha. Cọc yên là cọc yên giảm chấn. Thì với cái cọc yên giảm chấn này thì chấp luôn ổ gà ha, và ổ gà ra khỏi ổ gà cũng không biết luôn. Chưa hết nha, mình sẽ có một cái bô tăng. Thì cái bô tăng này không phải là bô tăng đơn giản ha, đây là bô tăng giảm sóc. Mình thấy không? Hành trình của phần đai lá đây xuống,
Nguyên nhân tại sao mình lên cái bô tăng này ha, bởi vì cái khung này nó sử dụng một hệ thống phụt bên dưới là phụt đơ và có rất là nhiều lỗ để bắt hàng hóa, bắt ba ga thêm. Mà để chở hàng hóa và ba ga mà lỡ mà lọt ổ gà nó tạo ra rung chấn rất là lớn lên cái tay lái mình. Và một con xe đi phượt thì người ta không có đi vài tiếng mà người ta đi đến hàng chục tiếng. Mà đi hàng chục tiếng mà cái gì nó cũng lên trên tay hết là chịu không nổi đâu. Mình sẽ có cái bô tăng này nó giải quyết vấn đề của cái phụt ha. Không có phụt đơ thì buộc là phải có bô tăng giảm sóc. Rồi cái hành trình mà tay nắm cũng vậy. Ban đầu thì mình định lựa chọn một cái tay nắm là 680mm. Nhưng mà 680mm đó chỉ phù hợp cho cái nhu cầu sử dụng trong thành phố này. Bởi vì cái hành trình nắm của mình nó hơi ngắn, nên xử lý tình huống nó hơi cực. Nên mình cuối cùng mình lựa chọn là một cái tay 700 tròn ha, không phải là 720. 720 dành cho những con mà chuyên mà bay nhảy, nó cần cái lực xoay chở với tay lái nó lớn. Đây là vừa phải. Và khi mình lên mình ngồi á thì mình ví dụ nha, mình đây, vị trí mình ngồi đây thì cái chiều dài của mình á, nó vừa đủ, đi lâu nó không có mệt, người mình không bị chồm tới trước quá nhiều. Thì đây là một cái form mà chuẩn nhất. Nếu mà thẳng quá thì đi mình cảm giác mà mình không có lực, nhưng mà chuối quá thì mình sẽ cảm giác là mình mong mỏi. Hơi thôi, nó sẽ cho mình một cảm giác vừa điều khiển tốt, vừa đi được xa. Rồi vào tới nơi chúng ta sẽ có một cặp thắng nha. Thắng này thì là thắng của Đài Loan. Nhưng mà cách mà nó thiết kế, cách mà độ làm hoàn thiện á, rất là đẹp, rất là mướt. Và hầu như là nó làm đúc luôn. Mình sẽ không thấy được cái khớp nối của nó luôn. Nhìn nó rất là hoàn thiện ha. Nếu mà nói cái thắng này 875.000, nhiều anh em sẽ không tin đâu. Tôi tưởng đâu là thắng này phải cỡ cả triệu, nó tương đương với MT200 á. Rất là đã, rất là mướt. Rồi vào tí nữa chúng ta sẽ có một cái màn hình. Màn hình này là màn hình điều khiển của nhà ba phan dòng cơ bản DF41. Cái màn hình này thì sẽ có một cái lợi điểm ngộ đó là cái phần hiển thị nó rất là đặc biệt. Màn hình thì nhỏ nhưng mà hiển thị cực kỳ to, số má nó to khủng khiếp lắm, to nhất trong tất cả các loại màn hình. Nhìn vô là thấy cái được cái gì? Thấy được cái tốc độ của mình thay đổi khi mình sử dụng. Và có một cái hàng bên trên là thể hiện trên mức pin. Hai cái đó là hai cái quan trọng nhất và mình đều thấy được rõ khi mình sử dụng ha. Rồi vào tí nữa chúng ta sẽ có một cái hệ thống chuyển số của nhà SRAM. Cái airbag này thì nó có một cái lợi điểm là cùi phía dưới là cùi của giống như là rock ấy, nó ngắn. Nhưng mà tay trên thì lại tay của MTB bấm xả. Nên cái thao tác xử lý của mình hay là mình ghép với những con xe mà ngộ mình á, nó rất là dễ. Nó không giống như những tình huống con kiểu Shimano hễ mà cùi ngắn á, là mặc định luôn là rock. Mình sẽ rất khó là kiếm được những con nào mà cái tay mà cùi ngắn mà bấm xả. Chỉ có một số mẫu như mẫu rất là xưa rồi, còn bây giờ là hầu như là làm theo bộ. Rồi đến phần cuối cùng là báo giá ha. Thật ra con xe này mình bán rồi nhưng mình vẫn sẽ báo giá cho anh em nào quan tâm đến cái form dáng kiểu này và mình muốn làm một con xe tương tự ha. Thì đây là một cái khung xe như mình nói từ đầu clip, đây là một con khung mua từ hàng Nhật bãi. Hầu như mua cả con xe cho đến lấy mỗi khung thôi. Bởi vì những cái đồ khác như là bánh răng, hệ thống thắng đồ nó là một cái đời cũ và sử dụng nó khá là lâu và nó không có tối ưu. Nên ngoài phần khung tất cả những phần còn lại mở. Và cái form này nó sẽ có thể làm được cái bát của ba phan chỉ khi ha, đây là khung nhôm. Nếu bạn mua một con mini velo mà dạng khung thép carbon cao thì bên mình vẫn làm được nhưng chi phí nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Bởi vì hãng ba phan á, nó không có làm cái bát bằng kim loại sắt hay là inox mà nó chỉ làm nhôm thôi. Đối với trường hợp đó mình sẽ phải làm 3D CNC, nó sẽ khá là cực. Thì cái giá đối với những con mà khung nhôm á, làm hết một combo như thế này nó sẽ rơi vào khoảng là 35 triệu. Còn nếu mà khung sắt sẽ mắc hơn khá là nhiều sẽ bỏ ra thêm cả 4 triệu nữa để thực hiện. Thì với 34 triệu hay 35 triệu gì đó cho một con xe này thì bạn sẽ nhận được điều gì? Bạn nhận được một con khung xe có rất là nhiều chỗ để chở đồ, chở hàng, ví dụ ba ga trước, ba ga sau và rất là nhiều ốc hai bên ha. Ngoài ra bạn sẽ có một cái bô tăng giảm sóc. Bởi vì sao? Bởi con này đang là phượt đơ. Nếu mà không có giảm sóc thì cái hành trình mà đi phượt dài của mình nó sẽ rất là mỏi. Nó sẽ không thể nào mà nó ổn định đi dài cỡ 7-8 tiếng được. Thì cái vấn đề này rất là dễ ha. Anh em nào cứ thử trải nghiệm mà đi hết thành phố mình với một con xe mà được và cứ tìm cái ổ gà hoặc là leo lề mà leo thử. Đi chừng 4 tiếng 5 tiếng là rơ hết. Đến cái chuyện mà một cái phượt đơ hoàn toàn mà đi phượt rất là khó, trừ khi anh em là một người phượt chuyên nghiệp. Rồi có cái gì nữa ha? Có một dàn rúp set rất là xịn sò của nhà SRAM. Con rúp set này là rúp set 11 số của nhà SRAM, nó có độ chỉnh số và mượt số nó rất là ok. Hầu như bấm số nào chuyển số đó. Và đối với một người mà có hành trình đi phượt một ngày vài trăm cây thì cái chuyển số rất là quan trọng.
Bởi vì bạn có tưởng tượng mà leo dốc hoặc là xuống dốc, cần hiệu năng thay đổi mà bấm nó không chuyển số, còn hiệu năng vượt lên để tăng tốc á, bấm nó không chịu đi, thì lúc đó rất là cực, rất là khó chịu. Và đến khi mà nó chuyển được rồi á, nghe cạch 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 rất là xót xe ha. Thì trên xe này 35 triệu bạn đã có mọi thứ bạn cần. Nhớ gọi Shortline, nhớ like, subscribe giúp mẹ mình.